Hey yo, Hưng Thịnh xin chào các bạn. Ngày hôm nay thì mình tiếp tục xử lý một con Newman. Con chuột Newman này thì mình cũng không biết rõ má gọi nó của nó. Rồi nhưng mà con này cũng có thiết kế cũng khá là hay. Nó không có dây nha. Mọi người chú ý không có dây. Không có dây thì có nghĩa là con chuột này không có lỗ để cắm dây rồi sạc pin đâu. Nó chỉ sử dụng đó là wireless và bluetooth. Pin của nó là pin tiểu, cũng quá là xa. Mình thấy là cũng tôi nói là ok về cái việc đáp ứng của nó hay gọi lệ, đấy là cũng khá là ok đấy. Về cái tình trạng của em nó ngày hôm nay thì đó là cái nút cuộn chuột nó bị lác ở đây có nghĩa là lúc cuộn được lúc không, thì mình cũng tiến hành mở ra thôi để kiểm tra lại cái scroll nó. Thường thì nói thật với các bạn thì cái scroll hư thì thay thôi, chứ không có cái gì để sửa đâu. Đừng tiết kiệm quá. Đừng nói thật với các bạn. Và cái lời khuyên lần nữa mình nói lại với các bạn, nếu như con chuột của bạn mà nó ít tiền quá, vài trăm nghìn ấy, thì có khi các bạn nên bỏ mua con chuột đó. Trừ những cái trường hợp nào mà những con chuột nó gọi là cái form tay nó quá ok và không còn sản xuất nữa thì hãy nên đi sửa. Và là con chuột đấy nó có một cái gì đó nó gọi là kỷ niệm bằng cái riêng của bạn thì bạn đi sửa, còn không thì thôi. Chứ đừng đến lúc mà đem đi sửa thì cái giá thành của nó xem là con chuột rồi nó cũng không hợp lý cho lắm, và đến lúc mà cũng để lại nó qua nói lại thì không hay. Đấy là cái điều mình muốn nhắc các bạn một lần nữa. Nếu như các bạn đi sửa chuột, tất nhiên là sau khi mình báo giá các bạn ok thì mình cũng ok để mình xử lý cho các bạn thôi. Mình cũng không có phân là con chuột nhiều tiền hay ít tiền, nhưng mà một số trường hợp xảy ra đến lúc mình báo giá ra lại quay ra nói mình là báo giá trên trời trên mây gì đấy thì nó hơi phiền và nói thẳng là hơi mất thiện cảm với nhau. Đấy, mình nói trước với các bạn như vậy. Thì mình cũng tiến hành mở ra và coi cỡ của con chuột này. Cái con chuột này thì nếu mình nhớ không nhầm là mình thay xong mình quên mất, hình như scroll cỡ tầm 11 thì mình có thay cho cái dòng scroll của Calix thì kể cả nó xài nó ok, chứ mình không xài được cái scroll mấy nghìn con luôn. Thì cho nên là các bạn phải xác định như vậy. Thì mình khi thay những cái linh kiện này, mình cố gắng để thay những cái linh kiện nó tốt. Mình không xài những cái linh kiện nó vài nghìn đồng như các bạn mua trên Shopee, bởi vì cái độ bền nó không có, đến lúc thay xong nó bị đi bị lại thì nó cũng thật sự là không hay. Thì bây giờ các bạn hãy cùng coi cái quá trình mình thay cái scroll này nhé.
thì sau khi thanh xong cái scroll thì mình cũng bắt đầu tiến hành là đóng lại băng chuột và test lại nữa, thì thấy cũng ok rồi. Thì công đoạn bộ phận đính kèm phía sau thực ra là công việc nó gần như tất cả con chuột giống nhau rồi, thì mình sẽ cố gắng mình tô nhanh một chút, bởi vì làm cái video dài lên mà thực sự là lần nào giống nhau thì cũng chả có cái gì để coi, nó thẳng như vậy. Thì muốn thông báo các bạn lần nữa đó là mình chuyên sửa chuột gaming và phím cơ. Những bạn nào có cái nhu cầu và sửa, các bạn có thể đem tới Hưng Thịnh ở địa chỉ là 56 Phó Đức Chính, Bắc Nha Trang, Khánh Hòa. Với những bạn ở xa thì các bạn có thể đóng gói rồi gửi vào bưu điện hoặc là bất kỳ một hình thức vận chuyển nào tới cho mình cũng được. Mình sẽ kiểm tra và báo giá cho các bạn khắc phục trong thời gian sớm nhất. Chân thành cảm ơn các bạn, chúc một ngày tốt lành nhé.